Kính thưa quý khách, hôm nay công ty Nhạc Việt Media bàn giao cấu hình loa Array 80 triệu tại phòng trà hát với nhau địa chỉ xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên. Bao gồm 2 sub hầm đơn 5 tấc, 6 cái phun đơn Array 3 tấc TKT sâu. Bàn mixer Dynacord CMF1000, một bộ kỹ thuật số BA260, bộ chuyên nguồn DBX, bộ micro 4 sóng TKT, cục đẩy công suất CA7200 và công suất CA8000, chính hãng TKT sâu. Quý vị vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ. Xin cảm ơn. Tiếng mưa rớt bên thềm, sầu dân buồn nhói cả đêm. Giờ xa xôi biết đâu tìm người đi, một người nhớ. Quý vị đang xem cấu hình loa Array TKT sâu 80 triệu tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên. Vẫn rơi, hồn nghe trong vắng tình yêu. Người ra đi đã bao chiều, lòng sao thương như ngàn nhiều, riêng góc trời quanh yêu. Quý vị vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ. Xin cảm ơn. Quý vị đang xem cấu hình loa Array TKT sâu 80 triệu tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên. Hơn cho số kiếp mong mây, tình không duyên cũng cả đành, từng đêm gió rít qua mạnh, mưa buồn lạnh tàn ngày. Quý vị vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ. Xin cảm ơn.